ngon đây mấy miếng ăn chậm lại bự. Còn
to nhỉ. Người này đẹp đấy. Lấy sao đi, lấy quả đi. Bóc thử xem ngọt không. Chặt quả anh lấy không ngọt chuyện gì. Nhiều người cắt không? Không, hôm nay mỗi anh cắt rồi. Cái này đi bán chợ đông lắm ấy, đắt khách lắm ấy. Quả to này. Hôm nay ăn quả lắm. Được. Còn lần sau cắt tiếp vườn này này đấy. Sợ mất hết. Quả lấy ngọt như thế này nhiều người lấy. Lau sạch. Này 3 quả được cân rồi. Chết rồi. 3 quả. 2 quả to, 1 quả nhỏ là được cân rồi. Này bị lật rồi. Lật để ra. Để ra tí nữa. Vích. Chắc là thấy con gì nó chạy vào đây. Rắn lên rớt rồi. Không phải nó chín nhưng mà nó nắng nhưng mà không phải chín mà phải không biết. Chín rồi. Cho con mẹ gì? Bao bé. Cái bao tăng cái tưởng con gái vào nó về đây rồi. Đừng vào mỗi lần vào buổi đầu thôi.
Ngọt như người bán đi. Sám ô lá. Ngọt hơn chứ cô ba. Cân bao nhiêu tiền hả? Bé 2 cân 15 nghìn. Chắc không. Rồi chỉ ngọt bằng đấy thôi. Ngọt nữa để mà trồng. Nhà nó này. Ó à. Ó mày ăn lại. Lá ra đâu đi. Ó Khi tôi là sẽ đồ khổ. à bên để cuốn cái năm. Cái đâu đây lại đi. Lấy quả đi chị ơi. Gì? Bên để bên phè đấy. Mơ hẳn đi hết luôn là lý thuyết. Bạn 23 mà 19 năm mới lại. Đúng rồi. Ôi ơi. Tay ở vẫn mồm ấy. Mắt tay vỡ mồm. Tay là vỡ mồm ấy. Mắt. Ăn phải mẹ mà. Bao nhiêu cân vậy bác? Không cân hả? Không cân là chứ hả xin hả trang này lại xin. Này mọi người ăn miếng đã thì hãy mua này. Mua nhiều mà. Ôi ăn tí. Ta ăn quả này. Quả này thôi hết rồi. Hay à sâu là ăn được rồi đó. Hết rồi không phải nó thối hết ở trong rồi. Cái này phải vào cái kia, vào cái người chị ngay. Cân cho để cắt ở ngoài lấy thua. Cái gì nhỉ? Rồi mình lấy nhiều mà lại chọn cái túi bé quá. Phải gần lắm. Đủ nó không túm được ấy. Đấy, sốc rồi. Thêm 30.000 nữa. Đấy, mình còn bạc để 30. Úi. Hạt đi. làm lùng lốc. Nhưng mà đội nó lá nhìn xinh hẳn. Một tầm cao mới. Mũi xem mũi có to ra tí nào. Thôi lấy bằng này đây để cho ông ngoại. Rơi tiền. Quê tên An. Nhà bác cũng trồng nhỉ? Cái gì anh ơi? Hả? Một tiền. Mai quay hái rồi. Khi cây mận ở trong làng mình thiếu gì? Ở chỗ nhà bà quê này, một cây ở đấy mình trả một. Hay bờ đường luôn, đẹp rồi. Ngọt đấy, nó làm gần đấy. Không hết thì bây giờ thuê ai ấy vào mà mua. Thì hộ em nốt đi. Không, em lại trả tiền cho chị là được. Chị hộ em nhặt thôi. Không cho chị nốt đấy. Không.
Đây là 50.000 này. Cân 7.000. Có nào cũng biết đâu hộ ăn em mình. có dùng thử xem không đây là đây là làm cái gì bỏ lắm rồi ha. Mình muốn dậy cao hơn nữa. Đói lắm thôi, đói lắm thôi, nên là môi này. Bốn cây. 4 cây. Này trồng nó cậu kia. Rửa chân tay nó nghỉ ngơi xong